Xin chào mọi người, hôm nay Rona xin mời mọi người cùng Rona làm một cái loại xà phòng mà có nguyên liệu là sữa hạnh nhân. Trong cái loại xà phòng ngày hôm nay thì Rona sử dụng 4 loại tinh dầu khác nhau, trong đó có tinh dầu frankincense, tinh dầu hoa hồng, tinh dầu xả và tinh dầu eucalyptus. Nếu mọi người muốn biết cách Rona làm cái loại xà phòng này như thế nào cũng như là cái họa tiết của cái loại xà phòng này thì mọi người hãy tiếp tục theo dõi video này nhé. Đầu tiên thì đây là loại sữa hạnh nhân mà Rona sử dụng. Rona để nó vào ngăn đá trong vòng 24 tiếng. Sau 24 tiếng thì Rona đã có những cái cục đá hạnh nhân rồi mọi người. Bây giờ thì Rona sẽ cho hạt NaOH vào trong những cục đá sữa hạnh nhân này để làm tan chảy nó. Như thường lệ thì mọi người luôn luôn cẩn thận và thao tác từ từ ở trong bước này nhé. Rona nhận thấy là khi chúng ta sử dụng các loại sữa hạt để làm xà phòng thì nó sẽ không có cái mùi khó chịu giống như khi chúng ta sử dụng các sữa động vật. Tuy nhiên là sau khi mà đã hoàn thành các bước làm xà phòng thì cái mùi của các sữa động vật nó cũng tan biến đi, điều đó cũng không có ảnh hưởng gì hết. Đây chỉ là một điều nhỏ Rona muốn nhắc đến để cho các bạn nếu các bạn quan tâm đến mùi của các sữa khi làm xà phòng. Bây giờ thì Rona cho một chút bột titanium dioxide vào để làm sáng màu cái hỗn hợp này. Đây là bước tùy chọn thôi nhé mọi người. Rona cho tầm khoảng 1 thìa cà phê thôi. Bây giờ thì Rona sẽ chuẩn bị hỗn hợp dầu. Hỗn hợp dầu này Rona đã chuẩn bị từ trước, nhưng mà có điều thời tiết lạnh quá cho nên là cái phần bơ cacao ở trong này nó đông lại. Thế nên bây giờ Rona sẽ cho nó vào lò vi sóng để làm tan chảy. Tuy nhiên là nếu theo thứ tự thì mọi người nên làm tan chảy cái phần bơ hoặc là phần dầu rắn trước khi mọi người cho cái phần dầu lỏng vào nhé. Vì nó sẽ giúp cho nhiệt độ của hỗn hợp dầu bơ ổn định nhanh hơn. Bây giờ Rona chờ cho dầu nguội lại và bắt đầu làm xà phòng. Đây là lúc Rona sử dụng thanh nhiệt độ để đo nhiệt độ của cả hỗn hợp NaOH và hỗn hợp dầu. Nhiệt độ chuẩn rồi thì bây giờ Rona sẽ bắt đầu làm xà phòng thôi. Cho hỗn hợp NaOH vào trong hỗn hợp dầu. Nhân tiện thì ở đây Rona cũng nhắc luôn là nếu mọi người muốn ủng hộ thêm cho Rona thì mọi người hãy donate vào trong tài khoản PayPal mà Rona để ở trên màn hình ở đây và ở dưới phần mô tả mọi người nhé. Rona cảm ơn mọi người rất nhiều. Bây giờ thì Rona sẽ tiếp tục đánh tan cái hỗn hợp xà phòng này. Hôm nay thì Rona chỉ đánh tan hỗn hợp xà phòng này cho đến khi nó có trace nhẹ thôi. Tức là nó đã tạo thành hỗn hợp xà phòng nhưng mà vẫn ở dạng lỏng để Rona có thể dễ dàng đổ vào khuôn và tạo được cái họa tiết nó dễ dàng hơn. Cách nhận biết khi nào mà hỗn hợp xà phòng đã hoàn thành đó là khi chúng ta nhấc cái immersion blender lên. Chúng ta để ý ở cái miệng cái thanh này nó có một cái màng bám mỏng của xà phòng, và khi chúng ta sử dụng một cái spatula để gạt đi thì chúng ta sẽ thấy là cái phần đó, cái phần gạt đi nó sạch, chứ nó không có bị bám lại. Thì đó là khi cái hỗn hợp xà phòng đã hoàn thành. Bước tiếp theo là Rona sẽ chia ra làm 3 phần, 2 phần nhỏ và 1 phần lớn để Rona tạo màu. Ở trong tô đỏ lớn thì Rona sẽ sử dụng titanium dioxide để tạo màu trắng. Còn ở hai cái tô nhỏ thì Rona sẽ sử dụng một cái là màu đồng đỏ copper mica và một cái là Rona sẽ sử dụng màu đồng bronze mica. Oops, có vẻ như em màu đồng muốn trốn thoát mọi người ạ. Mica ở đây thì Rona đã mix sẵn với dầu ô liu nhẹ để cho nó dễ dàng trộn lẫn với lại xà phòng hơn. Đối với yêu cầu của ngày hôm nay thì mọi người có thể cho hẳn bột mica vào trong hỗn hợp xà phòng trực tiếp. Sau khi đánh đều lên thì Rona cảm thấy là ở hai tô nhỏ cái màu nó không đủ đậm. Thế nên Rona cho thêm một ít màu mica vào để nó tạo ra được cái màu theo ý muốn. Rona tranh thủ cho tinh dầu vào luôn. Ok, cuối cùng thì đã chuẩn bị xong. Bây giờ thì Rona sẽ cho vào khuôn thôi. Mọi người chú ý thao tác của Rona nhé.
Trong cái họa tiết này thì Rena sẽ từ từ đổ tất cả các hỗn hợp xà phòng từ trong các tô xen kẽ nhau. Tiếp tục đổ các hỗn hợp xà phòng từ các tô vào một cách ngẫu nhiên. Tiếp theo thì Rena sử dụng một đôi đũa đâm thẳng xuống dưới đáy của khuôn để tạo ra được cái đường viền họa tiết mà mọi người thấy ở đây, giống như là latte art đấy mọi người. Khi mà đôi đũa đến cuối cái khuôn thì Rena sẽ kéo một đường dọc xung quanh cái khuôn này để cho cái họa tiết nó đi theo một hướng thôi. Như vậy là Rena đã thực hiện xong họa tiết cho cái xà phòng sữa hạnh nhân ngày hôm nay. Bây giờ thì Rena sẽ xịt một chút cồn ở trên bề mặt để cho nó hạn chế được cái soda ash. Soda ash là một cái màng mỏng ở trên bề mặt khi mà xà phòng tiếp xúc với không khí trong quá trình phơi khô. Đối với công thức này thì Rena đợi 48 tiếng để cắt xà phòng. Đây là sau 48 tiếng mọi người ạ. Như mọi người thấy là cái đường họa tiết nó tạo ra rất là ngẫu nhiên nhưng mà rất là dễ thương phải không nè? Từ đầu video đến giờ Rena quên chưa nói đó là cái màu của cái xà phòng này Rena lấy ý tưởng từ cái hạt hạnh nhân đấy mọi người ạ. Đợt này Rena sẽ cắt xà phòng làm đôi, sau đó tỉa tót để tạo thành những cái mini bar xà phòng như thế này nè mọi người. Rena vừa mới chia sẻ với mọi người cách mà Rena làm cái loại xà phòng sữa hạnh nhân này. 4 cái loại tinh dầu mà Rena sử dụng ở trong cái loại xà phòng ngày hôm nay thì nó sẽ cho ra một cái hương liệu rất là dễ chịu, rất là sảng khoái. Rena hy vọng là khi mọi người làm theo cái công thức này của Rena thì sẽ có được một cái thanh xà phòng vừa đẹp mà lại vừa tốt để có thể sử dụng cho gia đình cũng như là để tặng cho bạn bè cũng như là những người mà mọi người yêu thương. Rena hy vọng là mọi người thấy video này hữu ích. Nếu mọi người thích video này thì hãy cho Rena một nút like và đăng ký cho channel của Rena nếu như mọi người chưa đăng ký nhé. Nếu mọi người muốn trao đổi với các thành viên thì hãy trả lời 3 câu hỏi một cách nghiêm túc để có thể gia nhập nhóm Facebook Tự Nhiên Mà Sống. Nếu mọi người có yêu cầu riêng cũng như là muốn ủng hộ thêm cho channel của Rena thì hãy donate theo tài khoản PayPal mà Rena để trên màn hình và ở dưới phần mô tả. Bây giờ thì Rena xin hẹn gặp lại mọi người trong những video tiếp theo. Tạm biệt, bye bye.